Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Ngày hôm nay mình lại làm video clip chia sẻ với các bạn về sửa chữa một cái pan bệnh của dòng máy Panasonic, điều hòa Panasonic model khác với cái máy hôm trước mình đã làm video clip chia sẻ. Máy 2 chiều, máy này là máy 2 chiều, có kìm dòng của cái quạt cục nóng. Model này có một cái người ta gọi là kìm dòng của cái quạt cục nóng các bạn nhé. Nếu quạt cục nóng không chạy hoặc là gặp vấn đề gì đấy là nó sẽ báo lỗi. Đấy, cho nên các bạn khi sửa cũng cần phải có, khi mà chúng ta sửa chữa thì chúng ta cần phải có sự va chạm giữa các dòng máy để chúng ta sẽ hiểu biết nhiều hơn. Cái này chỉ là cái kìm dòng của cái dây quạt các bạn nhé. Dây xanh là chân 4, 3 đảo chiều, 3 là van đảo chiều này, dây 3 này, 3 đảo chiều, 4 là dây quạt là nóng này. Vì nó là máy 2 chiều cho nên là quạt nó được điều khiển riêng. Và đây nó có một cái gọi là cái ampe kìm ấy, để nhận biết được là cái quạt cục nóng của mà ở ngoài chúng ta nó có làm việc hay không. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra xem nó hư hỏng như thế nào. Rồi mình sẽ cắm điện kiểm tra xem nó hư hỏng nào. Chúng ta sẽ bật nút auto. Không lên nguồn các bạn ạ. Không lên nguồn các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ lật mạch quay lại để kiểm tra xem là nguồn cấp đã có chưa. Rồi ta sẽ bật lại xem. Hay các bạn nhìn này, bấm cái nút gì on off đây, không lên nguồn. Chúng ta sẽ đo luôn. Đầu tiên chúng ta sẽ đo 12V xem đã có chưa. Mát. Đã có nguồn 12V. Ta đo 5V. Đã có 5V các bạn nhé. Đây, nó đã có 5V. Có 12V, có 5V. Mà bật lại không lên. Không lên gì các bạn ạ. Ra, tạm thời mình rút điện ra. Để sửa chữa một cái mạch điện bị mắc bệnh là không lên nguồn như này thì hôm trước mình đã chia sẻ một cái video clip về các cái điều kiện cần và đủ trình tự để chúng ta kiểm tra một cái mạch điện mắc bệnh không lên nguồn. Thì hôm nay mình sẽ lại chia sẻ một chút lại cái vấn đề đó cho bạn nào mới vào sau chúng ta chưa nắm được, chúng ta sẽ hiểu được cái trình tự chúng ta cần phải kiểm tra một cái căn bệnh không lên nguồn của một cái mạch điện như này. Chúng ta sẽ cần kiểm tra những gì. Đây là hôm trước mình đã chia sẻ cho các bạn xem trước. Điều kiện cần và đủ để chúng ta cho một cái bo mạch nó lên nguồn thì chúng ta đầu tiên chúng ta phải kiểm tra đến gì? Nguồn cấp. Các nguồn cấp nối IC. Điều kiện thứ hai là cái thạch anh dao động phải tốt, tức là gì? Chân dao động thạch anh. Chúng ta đo nếu nó phải có cái điện áp là gì? Trong cái khoảng là một chân từ khoảng tầm 0,5V và một chân khoảng gì? Từ 2 đến 2,5V. Và thứ ba là gì? Nó phải có tín hiệu xung ACS.
Đấy, tức là cái xung mà sẽ kiểm soát cái sự tăng giảm của nguồn điện AC. Và điều kiện thứ tư là vi xử lý phải còn tốt. Trong một số cái mạch điện mà có cái hệ thống phím bấm, ví dụ như là mạch máy giặt chẳng hạn, còn mạch điều hòa này thì nó không có nhiều phím, nó chỉ có một phím thôi. Đấy, trong cái mạch máy giặt hoặc là những cái mạch khác mà nó có nhiều cái phím bấm thì chúng ta phải kiểm tra cái chạm chập phím bấm, dẫn đến là cái phím gì, cái phím mà tắt bật nguồn nó bị mất điện áp hoặc là bị sai điện áp thì chúng ta bấm nó cũng không lên được. Đấy, trường hợp điều kiện thứ 6 là cái gì? Nó bị chạm chập những con tụ xung quanh cái vi xử lý. Và thứ 7 là gì? Cái điện áp để reset, tức là điện áp khởi động, đưa IC về trạng thái gì? Hoạt động ban đầu. Thì tuần tự mình sẽ đánh dấu từ 1 cho đến 7. Thì những điều kiện nào nằm ở đầu là những điều kiện mà quan trọng và thường xuyên xảy ra. Còn những điều kiện nằm sau thì cái tỷ lệ xác suất nó xảy ra ít hơn thì chúng ta sẽ ưu tiên kiểm tra sau. Và chúng ta sẽ đi kiểm tra theo một cái trình tự như này. Cái gì cần trước, nằm trước chúng ta sẽ kiểm tra trước. Đầu tiên chúng ta kiểm tra nguồn cấp. Thì nguồn cấp mình vừa đo các bạn thấy là 12V và 5V vẫn còn. Là chúng ta sẽ cắm điện lại và kiểm tra theo cái trình tự như thế này. Đây, tạm thời mình để tờ giấy ở đây. Rồi, mình cắm điện lại. Đầu tiên là gì? Đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra là gì? Nguồn cấp. Chúng ta sẽ kiểm tra là nguồn cấp. Thì các bạn thấy là gì? 12V. 12V đã có. 5V. 5V đã có. Đấy. Vậy mà chúng ta bấm cái gì? Chúng ta bấm cái phím mình tắt bật nguồn đây. Không lên nguồn. Rồi, điều kiện thứ hai chúng ta kiểm tra là thạch anh dao động gì? Xem là cái chân của nó có điện áp như này chưa? Thạch anh dao động. Chúng ta sẽ gì? Để quay đen ở giữa. Chúng ta sẽ để quay đen ở giữa là mát luôn. Thạch anh 3 chân. Chúng ta sẽ đo này. Một chân gì? Các bạn thấy một chân là gì? Kim lên một chút thôi. Khoảng 0,5V. Một chân là gì? Một chân có khoảng 1V. Chân này là 1V. Chân này khoảng 0,5V. Rồi, đó. Rồi. Chúng ta kiểm tra điều kiện thứ hai là gì? Là thạch anh. Thì ở đây chúng ta thấy là gì? Chân thạch anh, cái điện áp nó hơi bị khác một chút. Thì chúng ta sẽ thay thử một con thạch anh khác để xem là cái tín hiệu nó có sai khác không. Hiện tại thì tín hiệu thân thạch anh vẫn đang có, nhưng mà thông thường thì nó sai khác với cái sự thông thường của nó. Khi các bạn sửa chữa thì các bạn cũng cần phải có cái kinh nghiệm là chúng ta thường xuyên là đo, thì chúng ta thấy rằng là thông thường là cái chân tín hiệu là nó rơi vào khoảng bao nhiêu như thế nào. Rồi sau đó chúng ta sẽ kiểm tra các điều kiện tiếp theo. Ta sẽ đến điều kiện thứ hai là chúng ta gì? Là kiểm tra cái thạch anh. Thì chúng ta phải thấy tín hiệu nó mất hoặc là sai khác thì chúng ta phải gì? Sự kiểm tra và xử lý đã. Bây giờ mình sẽ thay thử một con thạch anh khác để kiểm tra xem tín hiệu nó như thế nào. Rồi, chúng ta sẽ xem thạch anh này dùng mấy mê. Cái này dùng thạch anh 8 mê các bạn nhé. Rồi, sau khi mình đã thay thế thạch anh khác thì chúng ta sẽ cấp điện trở lại để chúng ta đo thử xem tín hiệu nó gì có khác so với lúc nãy không. Đây, mình sẽ cấp điện lại. Mình sẽ bật thử xem lên không. Bật thử xem nó chạy không. Vẫn không chạy các bạn nhé. Vậy thì chúng ta sẽ đo tín hiệu của nó, xem có khác gì lúc nãy không.
1V, 0,5V. Rồi, như vậy là gì? Tín hiệu âm thanh Anh của máy này chỉ rơi vào khoảng tầm gì 0,5V và 1V thôi các bạn nhé. Đó, chính vì thế mà chúng ta cần phải sửa chữa nhiều để chúng ta có những cái kinh nghiệm cũng như là rồi. Tạm thời chúng ta sẽ thay con thạch Anh khác rồi thì tạm thời chúng ta sẽ gì? Coi như là thạch Anh dao động tốt. Thạch Anh của nó đây. Đó, thì tạm thời chúng ta coi như là gì? Thạch Anh dao động là tốt. Rồi. Tiếp theo đến điều kiện gì? Điều kiện là xung 100Hz. Thì ở đây các bạn để ý này, các bạn lần mạch từ cái cuộn lọc nhiễu, này, từ nguồn điện AC lọc nhiễu chỗ chân bảo vệ variator này, thì mình rút điện ra đã. Ở đây các bạn nhìn là gì? Nguồn cấp đi qua cầu chì chữ full này, chữ full 301 này, cầu chì 3,15A này. Các bạn sẽ thấy là gì? Nó có một cái đường mạch chạy qua cuộn lọc nhiễu để cấp vào gì? Cầu nắn diode ở đây. Chạy qua cuộn lọc nhiễu này, nguồn AC này. Nguồn AC LED là các bạn phải đi lần là bắt nguồn gì? Để kiểm tra được nguồn AC LED thì các bạn phải đi lần là từ đầu nguồn AC vào, nó sẽ đi qua cuộn lọc nhiễu công nghiệp đây. Thì các bạn thấy là nó trích ra một cái đường mạch, nó chạy vào đây, đi qua gì? Một cái linh kiện R320 muốn trở hạn dòng, rồi cấp vào một IC quang. Đấy. Và IC quang này chính là IC quang gì? Làm việc với tín hiệu gì? AC LED. Chính là IC quang PC307 này các bạn nhé. Đây, thì các bạn để ý đây. Từ đường nguồn vào nó sẽ đi qua gì? Một con chợ như này. Đấy, các bạn thấy không? Nó đi qua con chợ này. Rồi cái vậy IC quang này. Đó, đường điện 210 sẽ đi hạn dòng qua con chợ này. Rồi kích vào IC quang này. Đấy. Thì chúng ta sẽ gì? Đo thử IC quang này xem có tín hiệu chưa. Mình lại cắm điện vào. Rồi. Chúng ta thấy là gì? Nguồn 5V vẫn đang có. Rồi. Chúng ta bật nó không có chạy. Chúng ta bấm lúc này nó không có chạy. Rồi. Chúng ta sẽ đo thử chân gì? Chân 1, chân 34 của IC quang này. Đo chân 34 là các bạn thấy là gì? Có 5V. Đấy, các bạn thấy chân 34 là có 5V. Ta đo chân 12. Điện áp gần như không có. Đấy, chân 34 vẫn còn nguyên 5V luôn. Nếu IC quang này mà hoạt động nhé, thì chân 34 này điện áp gì? Sẽ không còn đủ 5V. Đây mình đo cho các bạn xem. Vậy con này chắc chắn là IC quang gặp vấn đề rồi. Các bạn nhìn này. Đấy, IC quang. Cho IC quang vẫn còn gần như là đủ 5V. 4V8 gì đấy. 4V6, 4V8. Rồi, mình sẽ tiến hành hút con IC quang này ra, kiểm tra thử xem nó hư hỏng không. Khi sửa chữa một căn bệnh mất nguồn thì gì? Ở đây mình làm rất là chậm để cho những bạn nào chưa nắm được, chúng ta sẽ nắm được cái trình tự kiểm tra. Chúng ta sẽ kiểm tra từng cái điều kiện của nó. Còn nếu mà để mà sửa thực tế thì gì? Thì mình sẽ làm rất là nhanh. Vì cái đó mình luôn là thuộc. Ở đây mình làm video hướng dẫn cho nên mình sẽ làm rất là chậm. Để cho các bạn nào mà chúng ta còn chưa nắm được thì chúng ta tham khảo, thì chúng ta sẽ làm trình tự. Sau khi chúng ta đã làm trình tự nhiều lần như vậy rồi thì nó trở thành một cái gì? Một cái bài bản chúng ta thuộc trong lòng. Đấy. Thì chúng ta sẽ gì? Chúng ta sẽ làm nhanh hơn. Rồi, sau khi hút thước ra thì mình sẽ gì? Mình sẽ lấy cái IC quang này ra. Rồi, mình sẽ tiến hành đo.
Rồi, khi nhấc ra ngoài này thì các bạn có thể dùng thang đo gì 10k. Các bạn dùng thang đo cao nhất luôn. Vì khi đã nhấc ra khỏi mạch điện rồi thì các bạn dùng thang cao nhất, còn nếu để trong mạch điện thì mà chưa hút thiếc thì chúng ta phải đo thang thấp thôi. Chúng ta sẽ đo, các bạn thấy này, kim lên, ta đảo que này, đảo que lại, kim lên. Rồi, như vậy là gì? Con này là trên kim lên 2 chiều. Vậy là đầu này đã bị gì? Chạm chập. Ta đo bên này tiếp, ta thấy là gì? Kim không lên. Ta đảo que, kim lên. Một chiều lên, một chiều không lên là ok các bạn nhé. Rồi, còn đầu bên này chúng ta là gì? Kim lên 2 chiều. Vậy là nó bị chạm chập đầu này các bạn nhé. Chúng ta sẽ tiến hành thay thế xê quang khác. Rồi, mình đã lấy xê quang khác. Đâu rồi? xê quang hư hỏng mình vừa để đâu nhỉ? À đây, mình để đây. xê quang hư hỏng mình để đây. Rồi, mình đã kiếm được xê quang khác. Mình sẽ thay vào đây. Các bạn nhớ thay đúng chân 1, 2 nhé. Cái chân nào mà nó trên IC này, nó có cái dấu chấm này này. Các bạn để ý này. Trên IC nó có cái gì? Nó có cái dấu chấm. Đó, thì cái chân nào nó có dấu chấm thì các bạn lắp đúng vào vị trí chân 1 mà người ta đã đánh dấu ở trên mạch. Các bạn thấy trên mạch điện người ta đánh dấu một cái chấm sơn trắng và người ta ghi số 1 đấy, ta sẽ đánh dấu, ta sẽ thay đúng cái dấu chấm là chân 1. Thì nó là IC cho nên chúng ta phải thay đồ thế đúng vị trí chân các bạn nhé. Tuy là IC quang có 4 chân thì nó vẫn là IC các bạn ạ. Ta phải thay thế đúng. IC quang là có nhiều loại các bạn nhé, có loại có thể 6 chân, 5 chân, 6 chân. Nhưng mà tối thiểu phải có gì? 4 chân. Rồi. Sau khi thay thế quang xong thì chúng ta sẽ tiến hành gì? Cắm điện trở lại. Chúng ta sẽ cắm điện trở lại. Và gì? Chúng ta sẽ đo lại cái điện áp ở chân của IC quang xem nó có khác gì so với nãy không. Đây. Rồi, mình sẽ cắm điện vào. Ồ, mình chưa làm gì nó đã chạy luôn rồi các bạn này. Đấy, mình mới cắm điện là cái nó chạy luôn các bạn ạ. chưa kịp đo gì nó đã chạy rồi. Rồi, như vậy là bệnh của nó chính là nằm ở cái đường bị mất tín hiệu xung 100Hz hay còn gọi là ACDS các bạn nhé. Thế thôi, dù sao thì nó đã lên rồi thì chúng ta sẽ đo luôn cái nguồn. Chúng ta sẽ đo lại thử xem để chúng ta có một cái sự so sánh, để chúng ta tích lũy thành những cái kinh nghiệm sửa chữa. Chúng ta sẽ đo lại chân 34 xem là lúc nãy điện áp của nó là 4V6, 4V8. Giờ chúng ta đo này, các bạn nhìn này. Đấy, bây giờ mình đo thì nó chỉ còn khoảng gì? Chưa đến 3V, khoảng 2V8. Mà lúc nãy trước khi mình thay là các bạn đo là gì? Chúng ta sẽ thấy là gì? Nó khoảng 4V6 đến 4V8. Đấy. Như vậy là các bạn thấy rằng là chỉ bằng những thao tác đo sẽ giúp chúng ta biết được là con IC này nó chưa làm việc. Đấy, nếu nó làm việc thì cái chân 34 nó sẽ không bao giờ còn gần như đủ 5V. Bởi vì nó dẫn dòng thì điện áp nó phải tụt thấp. Đấy, còn tụt thấp tùy vào bao nhiêu là phụ thuộc vào cái thiết kế của mạch. Chân 12 này của nó hoạt động điện áp AC các bạn ạ. Các bạn thấy mình để thang 10V AC là gì? Kim lên khoảng 1V. Vì cái này gì? Chân 12 là gì? Làm việc từ điện xoay chiều. Điện xoay chiều ngay từ vị trí cầu nắn chạy vào. Chính vì thế mà nó là điện xoay chiều các bạn ạ, không phải điện một chiều các bạn nhé. Như vậy nó sử dụng là gì? IC quang xoay chiều. Đó, các bạn thấy chưa? Khoảng 1V, mình để thang 10V AC. Còn chân 34 là điện áp DC, điện áp một chiều. Đấy, còn khoảng 2V8. Rồi. Các bạn nhìn này. Mình tắt bật này. Đấy. Đấy, các bạn thấy không? Đấy. Giờ thì chúng ta bấm nút tắt bật là gì? Nó đã chạy. Bật. Tắt. Rồi. Như vậy là đã xong.
Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã Mình đã hướng dẫn các bạn sửa chữa trực tiếp một cái bo mạch điều hòa Panasonic, một cái model khác với model hôm trước mình hướng dẫn về sửa chữa một cái ban bệnh là bị mất nguồn và hư hỏng thực tế ở đây là bị mất xung ACDS. Thì video clip này thì mình cố gắng hết sức là làm hết là chậm từng bước một để cho các bạn nào mà chúng ta chưa nắm được thì chúng ta sẽ tham khảo thêm để chúng tôi nắm được cái quy trình để có thể sửa chữa được một cái ban bệnh của một cái bo mạch điều hòa, tủ lạnh cũng như là máy giặt. Nó cần những điều kiện cần và đủ gì khi mà nó xảy ra một cái bệnh là không lên được nguồn. Chúng ta cần kiểm tra trình tự theo từng bước như này. Nhưng ở trong cái trường hợp này thì cái mạch điện này chúng ta mới chỉ kiểm tra đến trường hợp để mới chỉ kiểm tra đến cái điều kiện thứ ba thôi. Vi xử lý chúng ta còn chưa kiểm tra. Đấy, bởi sau khi có đủ tất cả các điều kiện này rồi mà nó không lên là được, chúng ta phải quan tâm đến việc là vi xử lý còn chạy được, còn tốt hay không. Thế như ở đây chúng ta chưa kiểm tra đến điều kiện thứ tư thì nó đã lên được nguồn rồi. Chính vì thế mà khi mà các bạn sửa chữa một cái mạch điện mắc cái bệnh là không lên được nguồn thì các bạn cần phải kiểm tra trình tự, từng cái trình tự một, nó rơi vào cái điều kiện nào thì cái điều kiện nào đứng trước thì nó thường xảy ra hư hỏng hơn thì chúng ta phải kiểm tra trước. Đấy, thì ở đây mình muốn làm cái video hướng dẫn các bạn này, các bạn nắm được một cái trình tự và chúng ta phải nắm được cái trình tự kiểm tra cũng như là các điều kiện cần và đủ để cho một cái vi xử lý nó mở nguồn lên cho một cái ban bệnh gọi là không lên được nguồn. Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã hướng dẫn các bạn sửa chữa xong một cái mạch điện mắc ban bệnh là không lên được nguồn. Và bây giờ mạch đã sửa được ok rồi thì mình xin kết thúc video ở đây. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Và nếu các bạn cảm thấy video của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là like video. Và bạn nào thì chưa phải là thành viên của kênh Điện lạnh Mai Chi thì hãy ủng hộ mình bằng cách là đăng ký kênh để là thành viên của kênh Điện lạnh Mai Chi. Và bạn nhớ là bật biểu tượng rung chuông để mỗi khi mình làm video clip chia sẻ mới thì các bạn sẽ được nhận thông báo. Rồi, mình xin kết thúc video đây. Chào tạm biệt tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình.